Chào các bạn nhé. Trước màn hình là chiếc xe Zin Việt đang bị một vài cái vấn đề về máy các bạn nhé. Tôi sẽ chia sẻ cho các bạn sau đây, rất là đơn giản thôi, và tôi sẽ làm clip ngắn thôi các bạn nhé. Thì đây là cái phần máy, là cái phần lốc bên điện. Lốc bên điện tôi tháo ra thì kiểm tra, các bạn nhìn này. Đây là cái chỗ gầm dưới kia thì tôi mới lau qua thôi, nhưng mà nó lại rỉ ra rồi này. Đây, dầu nhớt nó rỉ ra nhé các bạn nhé. Đây, nó rỉ cái chân chống phụ này, không cần phải tra nhớt luôn, lúc nào cũng ướt đẫm như này. Đấy các bạn nhé, cứ đi về chống một lúc là thấy dầu nó chảy xuống chỗ chân chống phụ các bạn nhé. Đây. Thì để xử lý được, các bạn tháo vô lăng, tháo hết cái đĩa này ra, tháo cái mâm chặn dầu ra, các bạn thay phớt chỉ này, phớt bên mâm điện, cái mâm chặn dầu các bạn nhé. Có 3 bộ phớt bên trong đó, các bạn tháo ra, các bạn thay. Phương pháp thay thì như thế nào thì trong kênh tôi có rất nhiều video hướng dẫn cho các bạn rồi các bạn nhé. Các bạn tháo ra, các bạn xử lý. Trong kênh tôi có rất nhiều video rồi hướng dẫn về cái vấn đề về dầu nhớt chảy bên ốc điện các bạn nhé. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh để xem video đó rất là cụ thể các bạn nhé. Tiếp theo là cái phần chế hòa khí này các bạn nhé. Đây là xe Zin nhưng mà lại lắp chế WA100, nhưng mà không sao các bạn nhé. Nhưng các bạn nhìn cái chế này. Đấy. Lúc nào cũng trong tình trạng ẩm ướt như thế này, và cứ trống trong nhà là ngửi toàn mùi xăng các bạn nhé. Mà đây, cái dấu vết của cái chế này là cũng mới tháo đây này, nhưng mà không được các bạn nhé. Mới tháo xử lý nhưng mà vẫn còn mùi xăng. Các bạn hình dung ra chưa? Vẫn ẩm như thế này. Đây, vẫn còn vết dầu nhớt vẫn dính đây nhá. Dầu nhớt mới tháo này, mới tháo hôm qua hôm kia thôi. Là chủ xe bảo là có xúc rửa lại rồi, nhưng mà vẫn không được các bạn nhé. Và đây các bạn nhìn này, đây là vòi xăng thừa, nhưng mà lúc nào cũng phải buộc như thế này. Buộc như này để cho xăng nó đỡ chảy qua đây, nhưng mà buộc này nó vẫn chảy, nó không chảy được qua đây, nó trào lên trên này các bạn nhé. Nó trào lên trên này, nó sinh ra ẩm ướt ở trên này. Đấy nhá các bạn nhé. Bây giờ phương pháp xử lý là các bạn phải tháo hết cái này ra, xử lý lại. Sau đó thì trong kênh tôi có clip, cũng có rất nhiều clip rồi, hướng dẫn cho các bạn xử lý cái bệnh ra xăng ở cái chế này nhá. Và xử lý xong thì các bạn không cần buộc như này nữa. Đấy. Lúc nào cũng trong tình trạng buộc này để cho nó đỡ chảy đến đây. Đấy là hai cái vấn đề ở trên chiếc xe này các bạn nhé. Tiếp theo nữa là đây là phần giảm xóc. Đây, giảm xóc là nó có bụi bám đây. Bụi bám đây thì đồng nghĩa với việc là dầu nhớt trong, dầu thủy lực trong này, dầu giảm xóc trong này nó bị hỏng phớt, phòi qua đây rồi. Đây các bạn nhé. Này, dầu nhớt phòi qua đây này. Làm lại cả đôi các bạn nhé. Chia sẻ với các bạn cái vấn đề đơn giản thôi các bạn nhé. Là dầu nhớt nó chảy bên ốc điện, và tiếp theo đó là cái chế hòa khí. Phương pháp làm như thế nào thì trong kênh tôi đã có video. Một lần nữa, bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh để xem cách làm như thế nào các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau các bạn nhé.